Chuyện cũ tiền trần đã hóa thành mây khói. Đừng hỏi ân oán, hãy uống chén canh này rồi đi đến kiếp mới. Chén canh này tôi không thể uống. Tôi muốn ghi nhớ rõ ràng kiếp này tôi đã bị kẻ gian hãm hại, khiến tôi vĩnh viễn mất đi người thân, mẹ con chia lìa, mất đi người mình yêu thương nhất. Cho dù có bị đọa vào A Tỳ địa ngục vĩnh viễn, tôi cũng phải tính toán rõ ràng với hắn. Năm xưa gia đình ngươi bị vu oan, cả nhà bị lưu đày là do ta làm, mất mạng rồi thì ngươi vẫn là ma của ta, ngươi đừng hòng trốn thoát khỏi ta. Lan Nhi, Tiểu Hiên, Tuyên Bình hầu phủ, ta chưa mất mạng, ta đã trọng sinh. Bệnh tật gì chứ? Ta thấy nàng ta chỉ là không muốn nạp Sở Vân vào cửa thôi. Một con gà mái không biết đẻ trứng. Lương lão phu nhân của Tuyên Bình hầu phủ lại còn chiếm giữ không chịu buông vị trí chủ mẫu Tuyên Bình hầu phủ. Mẫu thân, người bớt giận. Thì Vũ, nàng đừng buồn nữa. Chỉ là mẫu thân, bà ấy. Nàng yên tâm, ta cưới cô ta hoàn toàn chỉ vì nối dõi tông đường. Trong lòng ta chỉ có nàng. Ta đã trọng sinh, lại còn trọng sinh vào ngày kiếp trước. Phu quân ta cùng với mẹ chồng ép ta đồng ý cho Chu Sở Vân vào cửa. Trước mắt, cặp mẹ con Tuyên Bình hầu phủ giả dối này cùng với Chu Sở Vân chưa kịp vào cửa kia đã hại cả gia tộc ta ly tán, vĩnh viễn mất đi người thân yêu. Kiếp này, ta muốn bọn chúng phải trả giá gấp trăm lần. Kiếp trước Chu Sở Vân hận ta, không cho cô ta vào cửa. Khi cô ta sắp sinh con, cô ta đã lấy cớ vu khống Lan Nhi của ta, bị Bạch Hổ sát nhập vào, dùng lửa làm hại nó, còn phế đứt gân mạch trên người ta, giam cầm ta trong phủ, mỗi ngày dùng canh độc nước độc giày vò đầy đọa ta. Thì Vũ, nếu nàng thực sự không muốn lắm, ta đồng ý. Thêm người thêm phúc là chuyện tốt. Ta đương nhiên đồng ý. Cái gì? Quả không hổ danh là tiểu thư danh gia vọng tộc, quả nhiên có phong thái. Vậy ngày mai, chính người hãy đích thân đi nghênh đón Sở Vân vào cửa. Được. Ngày mai ta nhất định sẽ tổ chức long trọng, để cả thành đều biết. Việc cả thành đều biết là chuyện tốt lành hay là chuyện xấu hổ thì cứ chờ xem. Đích nữ Chu gia mang thai trong mình, phu nhân Nguyễn Thị của Tuyên Bình hầu phủ đặc biệt nghênh đón Chu thị nhập phủ làm thiếp. Đích nữ Chu gia mang thai trong mình, phu nhân Nguyễn Thị của Tuyên Bình hầu phủ đặc biệt nghênh đón Chu thị nhập phủ làm thiếp. Chu Sở Vân, kiếp trước ngươi dùng hết mọi mưu kế chỉ để vào Tuyên Bình hầu phủ. Kiếp này ta sẽ cho ngươi toại nguyện. Tiểu thư Chu gia này dù gì cũng là tiểu thư quan lại đàng hoàng, không ngờ lại làm ra chuyện mất mặt như vậy. Lén lút tư thông không cần mai mối, thậm chí còn mang thai. Phu nhân Tuyên Bình hầu phủ này thật là hiền lương, còn đón cô ta vào cửa làm thiếp. Ta thấy loại người này nên bị dìm lồng heo, không thể nào. Sĩ Thành đã nói sẽ nạp ta làm bình thê. Là ngươi ghen tị vì công tử yêu thích ta, cho nên cố ý đến đây sỉ nhục ta. Nguyễn Thị Vũ, ngươi có ý gì vậy? Ta đã nói muốn cưới Sở Vân làm bình thê. Ngươi dám công khai đồng ý nhưng ngấm ngầm làm trái, đại lương có luật. Chủ quân quá 40 tuổi, chủ mẫu vào phủ 3 năm không sinh được con mới được nạp thiếp. Chủ quân còn trẻ, chủ mẫu đã có con gái, bình thê này không thể nạp. Chu thị đang mang cốt nhục của ta, ta há có thể để con của Tuyên Bình hầu phủ ta lưu lạc bên ngoài.
Phu quân nói quá lời rồi. Có thể để Chu thị vào phủ làm thiếp trước, đợi sau này sinh con trai rồi cho nó làm con thừa tự dưới danh nghĩa của thiếp, vẫn là đích trưởng tôn của hầu phủ. Làm sao có chuyện con của hầu phủ lưu lạc bên ngoài được? Người hỗn xược. Sở Vân là cô nương trong sạch, sao có thể làm thiếp? Phu quân đang bận rộn thăng quan tiến chức, nếu triều đình biết chàng bỏ rơi vợ cả, lén lút tư thông, lại còn muốn cưới thêm bình thê, thì sẽ ra sao đây? Nguyễn Thị Vũ, ngươi nghĩ hiện giờ ngươi vẫn là con gái của thủ phụ sao? Trên dưới Tuyên Bình hầu phủ, không ai dám cản đường ta. Ý của Lương tiểu hầu ra là trên dưới Tuyên Bình hầu phủ, ngay cả vương pháp luân thường cũng phải dẫm dưới chân sao? Chúng tôi bái kiến Mộ Dung tướng quân. Mộ Dung Hiên, chuyện nhà của ta khi nào đến lượt ngươi nhúng tay vào? Hay là ngươi vẫn còn nhớ đến lời thề ước thời niên thiếu với vợ ta? Bổn tướng phụng chỉ tuần tra tác phong của thế gia, khéo làm sao lại xem được vở kịch hay này. Ta muốn xem rốt cuộc là lòng riêng của tiểu hầu gia cứng rắn, hay là luật pháp đại lương cứng rắn hơn. Còn về cô nương trong sạch này, lén lút tư thông không cần mai mối. Nếu muốn tranh luận với ta về sự trong sạch, chi bằng vào cung biện bạch cho rõ ràng. Không dám. Mọi người đứng dậy đi. Tao đã cho phép các người đứng dậy chưa? Hôm nay bổn tướng ở đây, việc xử lý thế nào hoàn toàn do phu nhân quyết định. Chu thị đang mang thai nên không cần phạt nặng. Văn thư nạp thiếp ở đây, 10 lạng bạc làm lễ hỏi, cùng một bộ áo váy lộ màu hồng tặng cho tiểu thư Chu thị làm quần áo mới. Nguyễn Thị Vũ, ngươi đang sỉ nhục ta đấy. Mua một ca kỹ cũng không dưới 10 lạng. Rốt cuộc ngươi có ý đồ gì? Chỉ có chính thê mới được dùng màu đỏ đậm. Đừng trách ta không nhắc nhở ngươi. Ngươi đang mang thai, nếu không gả thì chỉ có thể cha mình tự kết liễu thôi. Chu tiểu thư nếu muốn vào phủ thì mau chóng thay bộ xiêm y này, vào đi. Đa tạ phu nhân. Giờ lành đã đến. Phu quân, rước dâu về phủ thôi. Chúng ta đi. Nào, đứng dậy. Nguyễn Thị Vũ, ngươi hãy đợi đấy cho ta. Mối thù ngươi sỉ nhục ta hôm nay, ngày sau ta nhất định sẽ tiễn ngươi xuống mồ. Đừng làm hại đến đứa bé. Chuyện hôm nay ta nhất định sẽ tìm nàng ta tính sổ. Đa tạ. Thị Vũ, muội cũng đã trở về rồi, đúng không? Thị Vũ, đời này huynh sẽ không bao giờ bỏ lỡ muội nữa. Muội đang mơ sao? Tiểu Hiên. Thị Vũ, huynh, muội xin lỗi. Kiếp trước là muội đã hại huynh cả đời không lấy vợ, còn mất mạng thảm dưới tay Lương Sĩ Thành. Nay được trọng sinh,
Đường trả thù hiểm nguy. Muội sẽ không để huynh bị cuốn vào vòng xoáy nữa. Huynh chưa từng hối hận. Thì Vũ hãy tin huynh. Huynh sẽ trở thành lưỡi dao sắc bén nhất trong tay muội. Nụ hôn chưa chọn kiếp trước, mối duyên chưa thành. Đời này chỉ cần huynh không từ bỏ muội, muội tuyệt đối không phụ lòng huynh. Hiện giờ muội định làm thế nào? Muội phải bảo vệ con gái của muội trước. Cái gì? Bọn họ lại muốn dùng loại thủ đoạn đê tiện này để hãm hại ta, còn khiến phu nhân đau lòng. Ta sẽ đi lấy mạng bọn chúng ngay. Ngươi không sợ chuyện trọng sinh ta nói với ngươi là bẫy ngươi sao? Nô tỳ theo cô nương từ nhỏ, cô nương nói gì nô tỳ cũng tin. Nô tỳ chỉ hận bản thân kiếp trước đã mất mạng quá sớm, đau lòng cho cô nương kiếp trước. Đừng để bọn chúng làm bẩn tay ngươi. Hãy tin ta, ta sẽ thay ngươi báo thù. Được. Trúc Thanh, thuốc của Sở Vân này không phải người thường có thể chịu đựng được đâu. Ngươi đã sớm không chịu nổi rồi phải không? Tiểu bảo bối. Chủ quân, đừng vội vàng chứ. Chi bằng người hãy uống cạn chén rượu này trước đã. Ta không chờ được nữa rồi. Ta đến đây. Chu di nương, sao hôm nay lại có nhã hứng như vậy? Kéo ta đến bàn luận thư họa. Phu nhân, không hay rồi. Oanh ca, nha hoàn thân cận của Chu Sở Vân. Chủ quân đang ở trong phòng. Ở trong phòng thì sao? Người mau nói rõ ràng xem nào. Chủ quân, người hãy nhẹ thôi. Trúc Thanh tỷ tỷ, bên cạnh đại phu nhân quyến rũ chủ quân làm chuyện đó, không biết trời đất là gì nữa rồi. Cái gì? Phu nhân đừng giận. Cái loại không biết xấu hổ, tiện tì làm ô nhục gia phong này, cứ lấy mạng thẳng đi thôi. Nha hoàn hồi môn của phu nhân này có ý đồ xấu, ngươi lại không hề phát hiện ra, thật sự là sơ suất lớn. Ngươi nói Trúc Thanh đang ở trong phòng, vậy vị này lại là ai đây? Không, không thể nào. Rõ ràng ta đã nhìn thấy mà. Ban ngày làm chuyện dâm ô. Ta phải xem thử là kẻ nào to gan như vậy, dám quyến rũ chủ quân. Ngươi, các ngươi sao lại đến đây? Đây chẳng phải là nha hoàn bên cạnh di nương Hỉ Thước muội muội sao? Hóa ra đây là một màn ăn cắp còn la làng sao? Hỉ Thước, sao ngươi dám? Nhị phu nhân, người nghe thiếp giải thích. Hỉ Thước, nha hoàn thân cận của Chu Sở Vân. Thiếp không có, thiếp thật sự không có. Đã ngất rồi sao? Vở kịch hay còn chưa bắt đầu mà. Chu Sở Vân, Lương Sĩ Thành, món quà lớn này các ngươi cứ nhận lấy cho tốt. Kiếp trước Trúc Thanh đối với ta trung thành, nhưng lại bị kẻ gian hãm hại ly gián, đánh cho tàn phế, rồi đuổi ra khỏi phủ. Chủ tử vô dụng là ta đây, đã không bảo vệ được nàng, nhưng nàng lại không hề oán trách nửa lời. Kiếp này ta cuối cùng cũng đã báo thù cho nàng. Mau dừng tay. Phu nhân có tấm lòng nhân hậu, là thiếp thân quản giáo nha hoàn không nghiêm. Chi bằng để thiếp thân mang Hỉ Thước về, dạy dỗ tử tế. Dạy dỗ? Chu thị to gan. Trong phòng này đốt chính là nhang noãn từng trị giá ngàn vàng.
Nếu không có sự ngầm cho phép của ngươi, thì một nha hoàn như nàng ta lấy đâu ra tiền mua những thứ dơ bẩn này? Phu nhân minh xét, chuyện này không liên quan đến thiếp thân. Người đang mang thai, sao lại nói quỳ là quỳ? Ngươi và ta tình như tỉ muội, ta đương nhiên tin ngươi. Nhưng lời đồn đại có thể hủy hoại danh dự. Muốn người trong phủ xóa bỏ nghi ngờ, muội muội luôn cần phải thể hiện thái độ. Đúng rồi Trúc Thanh, câu nói hôm nay của nhị phu nhân là nói thế nào nhỉ? Không biết xấu hổ, tiện tì làm ô nhục gia phong, lấy mạng đi thôi. Là các người hại ta. Nhị phu nhân, phu nhân cứu ta với. Đúng vậy, tuy Hỷ Thước có tội, nhưng nàng ta từ nhỏ đã lớn lên cùng thiếp, tình như tỉ muội. Người hãy tha cho nàng ta một lần đi. Nguyễn Thị Vũ, đồ đàn bà ghen tuông nhà ngươi. Chuyện này, Sở Vân đang mang thai, trong phủ này sao có thể tùy tiện lấy mạng người? Ngươi, phu quân có lẽ vẫn chưa biết nhỉ? Trong hương này đã thêm tuyệt tử tán. Sau này phu quân không thể hành sự được nữa rồi. Ngươi nói gì cơ? Ta nói ngươi không còn là đàn ông nữa. Phu quân, thiếp đây là đang thay chàng báo thù đấy. Nắm chặt lấy, nhắm cho chuẩn. 3 2 1. Hỷ Thước, bức hạ chủ quân, đoạn tuyệt huyết mạch hầu phủ ta, để bảo toàn thanh danh cho di nương, để bảo toàn thanh danh cho chủ quân. Cái sự tàn nhẫn mà các ngươi không dám làm, ta thay các ngươi làm. Ngươi điên rồi. Ngươi tùy tiện lấy mạng người, ta sẽ đi báo quan. Báo đi, cứ việc đi báo. Ngày mai cả kinh thành đều sẽ biết ngươi tuyệt tự tuyệt tôn. Chủ quân đã nghĩ kỹ chưa? Sao lại thế này? Sao lại trở nên như vậy? Nguyễn Thị Vũ, ngươi. Sở Vân, Sở Vân ơi, gọi đại phu, mau gọi đại phu. Sở Vân, mối thù kiếp trước ta sẽ từng món tính rõ ràng. Mộ Dung Tiểu Lâu. Thật sự hả hê lòng người. Kiếp trước, Lương Sĩ Thành khiến ta đau đớn mất đi con gái. Kiếp này, ta cũng muốn hắn nếm thử mùi vị mất đi con gái. Gieo nhân nào gặt quả nấy. Tiểu Hiên, chàng có cảm thấy tiếp quá nặng sát tâm không? Không. Ta chỉ ghét máu của bọn chúng quá dơ bẩn, làm bẩn tay nàng. Kiếp trước bọn chúng đã giày vào ta, khiến ta mất đi người thân ruột thịt. Kiếp này, ta cũng muốn bọn chúng nếm thử dao cùn cắt thịt là mùi vị gì. Ta muốn bọn chúng cầu sống không được, cầu mất mạng không xong. Hôm nay ta hẹn gặp nàng là có quà muốn tặng nàng. Thị Vũ, phụ thân, cha của Nguyễn Thị Vũ, mẫu thân, mẹ của Nguyễn Thị Vũ, huynh trưởng của Nguyễn Thị Vũ. Huynh trưởng, con gái yêu quý của ta đã để con phải chịu khổ rồi. Mấy năm không gặp, sao cha mẹ lại già đi nhiều thế này? Con gái, đừng khóc. May mắn nhờ có người của Mộ Dung tướng quân đã hết lòng chăm sóc chúng ta mới có thể hết lần này đến lần khác tránh được sự tính toán của người khác.
Chỉ tiếc cho nữ nhi của ta lại phải chịu. Mẫu thân, phu nhân xin bảo trọng thân thể. Mộ Dung tướng quân đã hộ tống chúng ta về kinh, lại còn sắm sửa nhà cửa cho chúng ta. Hiện giờ tội danh chưa được minh oan, chúng ta không thể lộ diện. Mọi việc các người nhất định phải cẩn thận đấy. Mộ Dung tướng quân, sự chăm sóc của huynh dành cho muội, dành cho cả nhà họ Nguyễn bọn muội, muội suốt đời không quên. Chờ đại thù được báo, ta sẽ đón nàng bằng 10 dặm hồng trang. Con gái. Vậy tiếp theo, con định làm gì? Lương Sĩ Thành là kẻ ích kỷ, chỉ biết nghĩ cho bản thân. Con sẽ dùng tay hắn lấy mạng sạch những người bên cạnh hắn, cuối cùng lấy đầu hắn. Chu Sở Vân nên mất mạng rồi. Vương đại phu, di nương thế nào rồi? Vương đại phu của Chu phủ. Đại phu, ông mau nói đi. Ông là người đã ở Chu phủ chúng ta 10 mấy năm rồi. Ta chỉ tin tưởng ông. Di nương vốn đã bị kinh sợ, cộng thêm lúc đến mời ta lại còn chậm trễ thời gian. Ông giúp ta đi. Chủ quân đã không thể hành sự được rồi. Đứa bé này là con bài cuối cùng để ta lật đổ Nguyễn Thị Vũ. The film was translated and narrated by M Media. Vương đại phu, ông nhầm rồi. Con của ta vẫn còn trong bụng ta mà. Ta chỉ cần ông kê cho ta vài thang thuốc an thai là được. Vương đại phu, sao ông không hiểu ý của ta chứ? Con của ta vẫn còn trong bụng ta mà. Thai nhi trong bụng thế nào? Dài nhất cũng không quá nửa tháng. Phu nhân xin yên tâm, tiểu nhân đã ở Chu gia 10 mấy năm rồi. Trúc Thanh, thưởng. Đa tạ thiếu phu nhân. Cô nương, dù sao thai nhi trong bụng cô ta cũng không giữ được lâu. Tại sao còn phải để đại phu lừa cô ta rằng thai nhi trong bụng đã bị sẩy? Cô ta nghĩ rằng đứa con trong bụng mình bị sẩy rồi, tự nhiên sẽ tìm cách mang thai lần nữa. Lương Sĩ Thành đã vô dụng rồi. Cô nói xem, cô ta sẽ tìm ai? Chu Sở Vân, Lương Sĩ Thành. Đây là những gì các ngươi nợ ta. Tiện nhân, nông trang dưới quê của Tuyên Bình hầu phủ chắc chắn là Nguyễn Thị Vũ. Chắc chắn là cô ta hại ta. Cô ta dám hại ta, ta phải đi lấy mạng cô ta ngay bây giờ. Con trai, con không thể bốc đồng. Hiện tại trong bụng Chu thị vẫn còn đứa bé. Đại phu không phải đã nói rồi sao? Đó là một bé trai đấy. Hương hỏa của Tuyên Bình hầu phủ chúng ta coi như được bảo toàn rồi. Hơn nữa, Nguyễn Thị Vũ còn có Mộ Dung Hiên che chở. Mộ Dung Hiên lại là Mộ Dung Hiên. Ta đã nuôi dưỡng thay hắn đứa bé này bao nhiêu năm nay, nhưng giờ đây lại bị tiện phụ đó hại. Ngươi nói gì? Nhà đầu khốn kiếp đó không phải con của ngươi sao? Năm đó gia đình Nguyễn Thị Vũ bị lưu đày. 7 năm trước Miếu Hoang, ta đã mua chuộc quan sai, hạ thuốc Nguyễn Thị Vũ, chuẩn bị anh hùng cứu mỹ nhân, tiện thể cưỡng đoạt nàng. Gạo đã nấu thành cơm, nàng ta không thể không gả. Không ngờ Mộ Dung Hiên vì lo lắng lại lén lút từ nơi trấn giữ biên cương chạy về.
âm thầm hộ tống. May mà hắn vì tự ý rời bỏ chức vụ không thể ở lại lâu. Ta liền thuận nước đẩy thuyền thay thế thân phận, đợi ta về cưới nàng, Mộ Dung Hiên, sau này Nguyễn Thị Vũ xuất giá. Tên ngốc đó vì giữ gìn danh tiếng cho nàng, lại chưa từng hỏi han. Không ngờ chỉ một lần đó, nàng ta đã mang thai. Bây giờ ta vừa nhìn thấy nàng ta và đứa bé đó, ta liền nghĩ đến Mộ Dung Hiên, cùng dáng vẻ dịu dàng như nước của nàng ta. Cho nên, ngươi mới không bao giờ muốn chạm vào nàng ta. Ngươi hồ đồ quá. Nếu một ngày nào đó chuyện bại lộ, Mộ Dung Hiên biết chúng ta đã trộm con của hắn, chuyện này tuyệt đối không thể nào. Cho dù bọn họ có mất mạng, xuống dưới suối vàng cũng không thể thành vợ chồng. Trúc Thanh đưa Lan Nhi ra ngoài, sao vẫn chưa về? Chẳng lẽ xảy ra chuyện gì rồi? Nương thân. Cô nương, Lan Nhi đi dạo phố mệt rồi. Ta vừa hay từ quân bộ trở về, thấy Trúc Thanh một mình, dẫn theo đứa bé, lại còn xách đồ đạc, rất bất tiện, nên đã giúp đưa họ về. Nương thân, Lan Nhi thích Mộ Dung thúc thúc. Nếu Mộ Dung thúc thúc là phụ thân của Lan Nhi, Lan Nhi sẽ có người yêu thương, nương thân cũng sẽ không bị bắt nạt. Đa tạ Mộ Dung tướng quân. Trúc Thanh, đưa tiểu thư về đi. Vâng, cô nương. Lại đây Lan Nhi. Nhíu mày như vậy, không sợ bị nhăn ra sao? Chàng của kiếp trước, chữ xuyên giữa hai hàng lông mày chàng, giống như bị dao khắc vậy. Chẳng phải Lan Nhi sẽ đau lòng vì nàng sao? Ta cũng vậy. Mỗi khi nửa đêm tỉnh giấc, ta đều sợ hãi chính mình vẫn còn sống trong kiếp trước, chỉ có thể trơ mắt nhìn nàng rơi vào nước sôi lửa bỏng mà không làm được gì. Tuyên Bình hầu phủ đã khác rồi. Chúng ta đều từ địa ngục trở về. Kiếp này, kẻ đáng phải xuống địa ngục là kẻ khác. Mọi việc đã hoàn thành một nửa, chẳng mấy chốc ta có thể rời khỏi Tuyên Bình hầu phủ. Đã có manh mối để chứng minh Lương Sĩ Thành vu oan cho nhà nàng rồi. Nàng vạn sự cẩn thận. Mua cho Lan Nhi toàn là mấy món trẻ con yêu thích thôi, còn có cả quần áo và trang sức nữa, bút mực giấy nghiên. Một mình ta không dùng hết chỗ này đâu. Nàng cứ chọn những thứ nàng thích đi, chỉ cần là do chàng tặng, ta đều thích. Bất kể là kiếp trước hay kiếp này, chàng đối với ta, người thân của ta, luôn luôn rất tốt. Trời lạnh rồi, nàng vào trong đi. Thì Vũ, mọi việc đã có ta lo liệu, nàng không cần phải lo lắng. Cũng đừng quá nóng vội. Bất kể bao lâu, ta cũng sẽ đợi nàng. Cô nương, người đã về rồi. Nguyễn Thị Vũ. Tránh ra. Nguyễn Thị Vũ, ta là trượng phu của nàng. Ta đến viện của nàng, nàng còn dám ngăn cản ta sao? Tiểu hầu gia không tỉnh táo, giúp hắn tỉnh rượu đi. Vâng. Tỉnh chưa? Tỉnh rồi thì về đi. Nguyễn Thị Vũ, cái đầu tiện nhân này, ngươi vừa rồi đi đâu?
Mấy thứ này là ai đưa cho ngươi? Ta là trượng phu của ngươi, Nguyễn Thị Vũ. Ngươi và ta mới là vợ chồng. Mộ Dung Hiên, quả nhiên là ngươi. Lương tiểu hầu gia càng ngày càng không biết phép tắc rồi. Sủng thiếp diệt thê, dung túng nô tài mưu hại con gái ruột, giờ lại muốn giở trò vô lại gây rối, cưỡng ép chính thê sao? Đây là chuyện nhà của ta, vẫn chưa đến lượt ngươi quản. Mộ Dung Hiên, hai người thông gian đúng không? Được, ta sẽ lập tức đi báo quan phủ. Ta muốn khiến các người mất hết thể diện. Dìm lồng heo. Nếu như lúc trước không phải là ngươi lợi dụng lúc người ta gặp nguy, dùng tính mạng người thân nàng cưỡng ép nàng gả cho ngươi, nàng đã sớm là chính thê mà ta dùng kiệu 8 người khiêng nghênh đón về nhà rồi. Ngươi đã cưới nàng rồi, lại không trân trọng nàng, là ngươi đáng đời. Nếu ngươi hủy hoại danh dự của nàng, ta nhất định sẽ khiến ngươi tan xương nát thịt. Ta thích nhìn ngươi như thế này, cái dáng vẻ phát điên vì không có được nàng. Ngươi ưu tú hơn ta mọi mặt thì sao chứ? Nàng cùng với đứa bé chẳng phải vẫn bị ta cướp đi sao? Ngươi chẳng có gì cả. Ngươi nói gì cơ? Ta nói thì sao nào? Tiểu hầu ra uống quá chén rồi, nói năng không kiêng nể gì cả. Mộ Dung tướng quân, đừng chấp nhặt với hắn. Lời hắn vừa nói, nàng cũng thấy không đúng sao? Người ta nói rượu vào lời ra. Việc hắn dùng thủ đoạn cướp vợ năm xưa là thật, nhưng còn cướp con thì sao? Có lẽ là lời nói bậy bạ thôi. Chàng và ta vốn không có làm chuyện vợ chồng. Sao có thể chứ? Nàng không nhớ sao? Cái gì? Nếu ta nói rằng nàng và ta đã làm chuyện vợ chồng thì sao? Mộ Dung Tiểu Lâu, khi nàng bị lưu đày, ta đã từng lén rời khỏi biên ải, âm thầm hộ tống. Hôm đó thấy nàng bị hạ thuốc, ta đã xông ra cứu giúp. Ban đầu ta muốn mời đại phu, nhưng bất đắc dĩ, nơi đó lại là vùng hoang vu, ta mới đành phải mạo phạm đến nàng. Không lâu sau khi gả vào Lương gia, ta đã có thai. Ta và Lương Sĩ Thành kể từ đó không còn làm chuyện vợ chồng nữa. Lần duy nhất động phong chính là ở trong ngôi chùa đó. Thi Vũ, đừng sợ, không phải lỗi của nàng. Ta sẽ chịu trách nhiệm. Nếu lời Tiểu Hiên nói là thật, vậy Lan Nhi rốt cuộc là con của ai? Mẫu thân. Lan Nhi, mẫu thân hỏi con, nếu một ngày con phát hiện ra phụ thân của con không còn là phụ thân của con nữa, con có buồn không? Vậy mẫu thân vẫn là mẫu thân của Lan Nhi chứ? Yên tâm đi, mẫu thân đương nhiên là mẫu thân của Lan Nhi rồi. Chỉ cần mẫu thân ở đây, Lan Nhi sẽ không sợ gì cả. Mẫu thân, Lan Nhi tuy là trẻ con, nhưng đều hiểu hết. Con biết, người không hề thích phụ thân, phụ thân cũng không hề thích mẫu thân và con. Nhưng Mộ Dung thúc thúc, ngài ấy thật sự đối xử tốt với con và mẫu thân. Mẫu thân, dù mẫu thân làm gì, Lan Nhi đều ủng hộ mẫu thân. Chỉ cần mẫu thân được vui vẻ. Vậy con có bằng lòng cùng mẫu thân làm một cuộc giám định không? Nhỏ máu nhận thân. Vâng. Hóa ra là vậy. Thảo nào, hổ dữ không ăn thịt con, thế mà hắn lại nhiều lần đối với hai mẹ con ta ra tay độc ác. Hóa ra tất cả chuyện này đều là do Lương Sĩ Thành đã sớm có mưu đồ.
Hắn hại chúng ta, cốt nhục chia lìa bấy nhiêu năm. Mối thù này không báo, không phải bậc quân tử. Không được. Hiện giờ hắn đang có quan tước trong người. Hành động hấp tấp, chúng ta cũng khó thoát tội. Ta muốn hắn tự đào mồ chôn mình. Được. Mọi việc đều theo sự sắp xếp của nàng. Không được. Vẫn không được. Kê cái thứ thuốc vớ vẩn gì không biết, chẳng có tác dụng gì cả. The film was translated and narrated by M Media. Chủ quân đừng nổi giận. Đại phu đã nói rồi, việc bổ dương dưỡng thận này không thể vội vàng được, cần phải từ từ. Có lẽ đợi thêm 1 canh giờ nữa, nó sẽ có tác dụng thôi. Có đúng không? Chủ quân, nếu không phải ngươi ngu xuẩn như heo, bị tiện phụ Nguyễn Thị Vũ kia tính kế ngược lại, ta đâu cần phải đến nông nỗi này. Đồ vô dụng. Nếu không bảo vệ tốt con trai ta sẽ cho ngươi biết tay. Lương Sĩ Thành, hắn dám đối xử với ta như vậy sao? Tuyên Bình hầu phủ. Được lắm. Oanh ca, Đường huynh của ta còn bao lâu nữa mới về? Đêm qua Chu Di Nương đã làm ầm ĩ suốt đêm trong phòng. Nghe nói chủ quân đã nổi giận, suýt chút nữa bóp mất mạng Chu Di Nương. Cứ để mặc bọn họ giày vò nhau đi. Thời gian gây rối sau này còn nhiều lắm. Phải rồi. Đại phu nói sao? Tất cả đại phu trong kinh thành và cả Lang Băm đều đã được tìm về. Ai nấy đều bị mắng một trận xối xả rồi bị đuổi ra khỏi phủ. Lão phu nhân vì muốn bịt miệng đã tốn không ít tiền bạc, nhưng giấy thì cuối cùng cũng không thể gói được lửa. Trong kinh thành đã sớm đồn ầm lên rồi. Toàn là lời nói bậy bạ. Cút. Tất cả cút hết cho ta. Nhớ kỹ, nếu dám hé răng nửa lời, ta sẽ lấy mạng chó của các ngươi. Con gà trống có màu đỏ, chỉ biết gáy không biết đẻ. Trong viện Tuyên Bình hầu phủ, tổ trống không, 3 năm ôm cỏ khô. Lắc đầu bên này, lắc đầu bên kia, lông gà bay đầy trời. Ngươi đang hát cái thứ gì vậy? Là bài Đồng Dao, nổi nhất hiện nay đó. Khắp phố lớn ngõ nhỏ đều đang hát. Phụ thân, con hát có hay không? Ta đánh mất mạng cái đứa con gái bất hiếu nhà ngươi. Ngươi có bản lĩnh thì hãy bịt miệng cả kinh thành lại. Không có bản lĩnh thì đừng chút giận lên con gái ta. Được lắm, các ngươi cứ chờ đó. Đường huynh. Vân Nhi cuối cùng cũng đợi được huynh rồi. Huynh cuối cùng cũng đã về. Chu Dục, đường huynh của Chu Sở Vân. Cuộc sống của Vân Nhi thật khổ sở. Đường muội, đừng khóc, huynh đến rồi. Có huynh ở đây, tuyệt đối không ai dám ức hiếp muội. Nếu sớm biết như vậy, muội lẽ ra nên gả cho huynh. Nếu gả cho huynh, huynh tuyệt đối sẽ không để muội phải chịu tủi nhục. Huynh sẽ cho muội làm phu nhân, làm đương gia phu nhân của huynh. Vân Nhi, ta phải nhanh chóng mang thai đứa bé mới được. Bằng không nếu Tuyên Bình hầu phủ biết đứa con của ta đã bị sẩy, nhất định sẽ đuổi ta ra khỏi phủ. Nguyễn Thị Vũ, cứ để ngươi đắc ý thêm một thời gian nữa. Chờ ta sinh ra đứa con trai độc nhất của Tuyên Bình hầu phủ, ta xem ngươi còn làm gì được ta. Chuyện Lương Sĩ Thành làm dối kỷ cương, chứng cứ đã tìm được, mọi thứ đã sẵn sàng.
chỉ còn thiếu thời cơ. Cô nương. Chu Dục lại vào phòng Chu Di Nương rồi. Tốt, chẳng phải thời cơ đã đến rồi sao? Sai người đi truyền tin cho Lương Sĩ Thành. Cứ nói là ta vội vã dẫn theo người đến phòng Chu Di Nương, muốn làm hại đứa bé trong bụng nàng. Mẫu thân, loài hoa này tuy có độc, nhưng nở rộ thật sự rất đẹp. Nếu đã đẹp như vậy, vậy thì hãy trồng đầy cả Tuyên Bình Hầu phủ đi, được không? Nguyễn Thị Vũ. Ngươi lại muốn làm gì Sở Vân nữa? Ngươi còn thấy người hại ta chưa đủ thảm sao? Chậm một chút. Chủ quân vội vàng làm gì? Chàng không nghe thấy Chu Di Nương cũng đã nói chậm một chút rồi hay sao? Nhưng mà hình như không phải nói với chàng. Đường huynh, chỉ có huynh mới là người đàn ông đích thực. Quá lợi hại. Chủ quân, chàng nghe thiếp giải thích. Chu Sở Vân, ngươi dám lén lút sau lưng ta tư thông với đàn ông bên ngoài. Chu Sở Vân, ngươi đúng là con tiện nhân lẳng lơ. Ta tự thấy đối xử với ngươi không tệ, ngươi lại báo đáp ta như thế này sao? Hầu ra, chàng hãy xem xét việc chúng ta ở bên nhau bấy nhiêu năm qua. Hãy tha thứ cho thiếp đi. Ta cứ coi như là vì đứa con này. Đứa bé. Mấy vết máu này là sao? Con của chúng ta đều bị người hại mất mạng rồi. Máu? Không, hầu ra, chàng nghe thiếp nói, con của chúng ta đã sớm không còn rồi. Tiện nhân, chính ngươi đã hại mất mạng con trai ta. Chính ngươi khiến Tuyên Bình Hầu phủ chúng ta tuyệt tự tuyệt tôn. Không, hầu ra, chàng nghe thiếp nói, đây không phải là con của chúng ta. Chàng tin thiếp đi. Ngươi còn dám chối cãi? Phu nhân, hầu ra, đại phu đến rồi. Lương tiểu hầu ra, ngài dù có tức giận đến mấy cũng không thể lấy mạng con của ngài. Vừa rồi chảy máu chỉ là thai tượng không ổn định, còn cú đá này của ngài mới thật sự lấy đi mạng sống của con ngài. Đây là một thai nam đã được 6 tháng tuổi. Ngươi nói là ta tự tay. Ta tự tay lấy mạng con của chính mình. Con ơi, nhốt vào phòng củi, không cần chữa trị. Dạ. Không có tiền mà dám đến chỗ lão nương ta ăn quỵt. Ai mà chẳng biết Tuyên Bình Hầu phủ nhà ngươi bây giờ chỉ là cái vỏ rỗng thôi. Thật sự nghĩ mình là quan to quý nhân gì sao? Cũng không chịu đi tiểu mà soi gương lại bản thân đi. Ta khinh. Đánh cho ta. Phải dạy dỗ cho tử tế. Đánh. Uống rượu mà không trả tiền, làm gì có chuyện đó.
Ngươi nhìn bộ dạng hắn kia. Đánh hay lắm. Thôi được rồi. Lương tiểu hầu gia này đúng là đáng đời. Ban đầu không màng đến thể diện của vợ cả, cứ khăng khăng cưới ngoại thất làm bình thê. Giờ thì hay rồi, không chỉ bị cắm sừng mà còn tự tay đá mất mạng đứa con của mình. Đúng là báo ứng. Ta nghe nói chỗ đó của hắn còn bị phế rồi. Cái gốc của Tuyên Bình hầu phủ này coi như đứt đoạn ở đời hắn rồi. Câm miệng. Tất cả câm miệng hết cho ta. Đi thôi. Kiếp trước, xin chúc mừng. Đa tạ. Xin chúc mừng Lương tiểu hầu gia thăng chức thừa tướng. Lương tiểu hầu gia trong nhà có phúc, có 2 vị phu nhân, bình đẳng ngang hàng, nay lại trở thành thừa tướng đương triều. Quả thật là vinh quang vô song. Phải đó, vinh quang vô song. Tham kiến thừa tướng. Ta cho phép ngươi đứng dậy chưa? Tất cả quỳ cho ta. Là giả. Tất cả đều là giả. Rõ ràng ta đã đỗ trạng nguyên, thăng quan lên đến thừa tướng, ngay cả hắn cũng phải nể ta 3 phần. Tất cả những điều này đều là giả dối. Giả dối. Ta nhớ ra rồi. Ta đã nhớ ra tất cả. Kiếp trước rõ ràng là ta cười đến cuối cùng. Chính là ta cười đến cuối cùng. Nguyễn Thị Vũ, hóa ra ngươi đã trở về từ lâu rồi. Ngươi muốn thoát khỏi ta. Không thể nào. Mãi mãi không thể nào. Ngươi đừng hòng nghĩ đến. Hôm nay mẹ muốn đưa con đi đâu chơi? Này nhìn xem, Lương Sĩ Thành, ngươi đang làm gì vậy? Phu nhân. Phu nhân, ta sai rồi. Ta đã làm quá nhiều điều có lỗi với nàng và con gái. Bây giờ ta đã biết lỗi rồi. Xin nàng hãy tin ta. Nàng hãy cho ta thêm một cơ hội nữa, được không? Ta đã khiến Lương Sĩ Thành mất hết mặt mũi. Hắn đáng lẽ phải hận không thể lấy mạng ta. Cớ sao hắn lại chịu nhún nhường trước ta? Chắc chắn có âm mưu gì đó. Ta làm tất cả những điều này đều là vì ta quá yêu nàng. Ta biết. Ta biết là trước khi chúng ta thành hôn, nàng và Mộ Dung tướng quân đã sớm thề ước trọn đời, tình cảm quấn quýt. Nàng vì muốn cầu xin ta cứu cả gia đình nàng mới gả cho ta. Những điều này ta đều biết. Tôi biết bây giờ nàng đối với Mộ Dung tướng quân vẫn còn tình cảm. Tất cả những điều này ta đều có thể không bận tâm. Trước đây là lỗi của ta. Ta sẽ không ra ngoài tìm người khác nữa. Ta chỉ cầu xin nàng. Ta chỉ cầu xin nàng đừng tước đoạt quyền làm cha của ta. Không ngờ được người đàn bà lăng loàn này lại chính là Lương phu nhân. Còn nói là quý nữ gia giáo nghiêm khắc chứ. Ta khinh. Cái nhà họ Nguyễn này bất trung. Con gái được họ dạy dỗ quả nhiên cũng chẳng phải thứ tốt đẹp gì. Không được phép nói mẹ ta như vậy. Mẹ không phải người như thế. Mọi người hãy nhìn xem. Cha con chúng ta đều bị người ta ly gián rồi. Là Nguyễn Thị Vũ ngoại tình trước. Hèn chi đàn ông tìm vợ lẽ. Đồ tiện nhân. Thật vô liêm sỉ. Cầm miệng. Tất cả đều muốn bị bắt nhốt vào nha môn sao? Mộ Dung tướng quân, chẳng lẽ người muốn lấy công báo tư thù, bịt miệng thiên hạ sao?
Ta biết. Các ngươi đều trọng sinh. Thì đã sao? Các ngươi dám đấu với ta, nhưng ngươi lại nỡ để Thi Vũ cùng con gái của ngươi gánh chịu tiếng xấu muôn đời trong miệng thế gian sao? Chính là các ngươi thua dưới tay ta. Kiếp này ta vẫn sẽ khiến các ngươi thua dưới tay ta, trừ khi ngươi lấy mạng ta ngay bây giờ. Ngươi dám không? Lương Sĩ Thành, ngươi muốn gì? Lương Sĩ Thành, ta không cầu xin gì cả. Ta chỉ cầu xin người phụ nữ ta yêu thương và cả con của ta có thể hối cải quay đầu trở về bên ta. Mọi chuyện đã qua, ta đều có thể bỏ qua hết. Tiểu hầu gia này thật là rộng lượng. Tiểu hầu gia đúng là bậc quân tử. Phu nhân, chỉ cần nàng chịu quay về, ta nhất định sẽ cố gắng thì đỗ Trạng Nguyên, để nàng được sống những ngày tháng vinh hoa phú quý. Đừng đồng ý với hắn. Nếu ngươi không đồng ý, ta sẽ nói cho toàn bộ người Đại Lương biết ngay bây giờ. Lương Tâm Lan là đứa con do hai người vụng trộm sinh ra. Mẫu thân Lan Nhi không sợ. Đừng đồng ý với hắn. Nàng nhẫn tâm để người mình yêu và cả cốt nhục ruột thịt của nàng bị người đời chỉ trích suốt đời, bị đàn tiếu sao? Tiểu hầu gia đã nói đến mức này rồi. Lương phu nhân này còn chần chừ gì nữa? Không lẽ thật sự đã lén lút với Mộ Dung tướng quân, có gian tình sao? Vậy con gái nàng ta là? Tất cả im miệng. Lương Sĩ Thành, nếu ngươi đã quyết tâm hối cải, khăng khăng muốn nối lại duyên xưa với ta, vậy được, ta đồng ý với ngươi. Ta hy vọng ngươi vĩnh viễn đừng bao giờ hối hận. Nương thân, mẹ thật sự muốn ở lại đây sao? Phải đó cô nương. Lương Sĩ Thành này rõ ràng là muốn cùng cô không đội trời chung mà. Ta làm sao lại không biết chứ? Hắn có ký ức của kiếp trước, nhất định có thể trong kỳ thi khoa cử giành được Trạng Nguyên. Người đời ai ai cũng bợ đỡ kẻ giàu, chà đạp người nghèo, thì còn ai sẽ tin hành vi độc ác của hắn nữa? Chúng ta sẽ lại giống như trước đây, sống dưới cái bóng của hắn. Nhưng ta tuyệt đối sẽ không để chuyện như vậy xảy ra lần nữa. Ta muốn đem giấc mộng đẹp của Lương Sĩ Thành biến thành cơn ác mộng, đẩy hắn vào chỗ mất mạng. Mộ Dung tiểu lâu. Tướng quân, Trúc Thanh, Thi Vũ và Lan Nhi, họ có ổn không? Xin tướng quân cứ yên tâm. Cô nương đã có một kế hoạch. Cô nương nói rằng Lương Sĩ Thành bất tài vô học, kiếp trước có thể làm thừa tướng, hoàn toàn nhờ vào việc vu cáo và tiền bạc hối lộ của hai nhà Nguyễn và Chu. Giờ đây Chu Sở Vân đã mất mạng, phu nhân cũng đã xé rách mặt với hắn. Hắn chỉ có thể dựa vào khoa cử. Hắn tự tin sẽ đỗ Trạng Nguyên, chỉ vì trọng sinh nên nhớ đề thi. Chỉ cần có cách khiến Hàn Lâm Viện đổi đề thi, thì kế hoạch này tự nhiên sẽ thất bại. Chuyện này không khó. Quan coi thi hội thi năm nay, Phạm Minh vốn dĩ rất ham tiền. Ta nhất định sẽ tìm cách thuyết phục ông ta. Ngươi đã muốn dùng cách này để cắt đứt đường công danh của ta. Mơ đẹp quá nhỉ? Phạm Minh này kiếp trước đã cùng ta mua quan bán chức. Chỉ cần đưa đủ tiền, không sợ hắn không giúp ta. Trượt kỳ thi, gian lận thi cử. Lần này Lương Sĩ Thành chắc chắn phải mất mạng. Hiện trường cuộc thi 1 tháng sau. Tân khoa Trạng Nguyên
Đường quan lộ hanh thông. Nguyễn Thị Vũ, ta nhất định sẽ cho nàng biết, Lương Sĩ Thành này mới là chân mạnh chi nhân của thế gian này. Cái này sao lại khác hẳn vậy? Đề này không đúng. Người đâu? Các ngươi đã đưa sai đề rồi. Chủ khảo quan ở đâu? Ta muốn gặp chủ khảo quan. Ta muốn gặp chủ khảo quan. Ồn ào cái gì? Ngươi còn thi nữa không? Khảo quan? Không, đại nhân. Tờ đề này của ngài đã bị đưa sai rồi. Thật mà, ngài tin ta đi. Chủ khảo quan ở đâu? Ta phải đi gặp ông ấy. Ngươi nói là Phạm Minh sao? Hắn đã bị tố cáo nhận hối lộ, đã bị tống vào đại lao rồi. Ngươi muốn gặp hắn là muốn vào cùng hắn sao? Có thi hay không? Dựa vào đâu? Rõ ràng ta mới là rồng phượng trong nhân gian chân chính. Rõ ràng ta mới là người cười sau cùng. Giờ đây sao lại trở nên nông nỗi này? Không, ta không cam tâm. Ta chưa thua. Tuyên Bình hầu phủ. Hội thi đã bắt đầu rồi. Nghe quan binh canh gác nói, Lương Sĩ Thành vừa khóc vừa la, cuối cùng còn ngất xỉu. Tỉnh lại mới như chấp nhận số phận, bắt đầu làm bài. Cái loại dùng thủ đoạn khôn lỏi mà cũng đòi mơ mộng làm trạng nguyên. Nực cười. Quả nhiên Phạm Minh đó bị tra ra chính xác. Nàng làm sao biết được? Kiếp trước ta bị giam lỏng trong phủ, không thể ra khỏi cửa. Những chuyện dơ bẩn của hắn ta cũng chẳng thèm giấu giếm ta. Hắn ta và Phạm Minh đó là rắn chuột cùng một ổ. Không biết đã hãm hại bao nhiêu sinh mạng của con em Hàn môn. Giờ đây ta tiện thể diệt trừ luôn cả hắn ta, cũng coi như là một việc công đức. Lương Sĩ Thành muốn dùng lời đồn để hủy hoại ta, khiến ta và Lan Nhi vĩnh viễn không thể ra khỏi Tuyên Bình hầu phủ. Vậy thì ta sẽ khiến hắn ta tự mình thừa nhận những tội ác đã gây ra, khiến hắn ta không bao giờ ngóc đầu lên được nữa. Chủ quân đã về rồi. Có phải là ngươi giở trò quỷ không? Phu quân đây là có ý gì? Mấy ngày nay thiếp còn chưa bước ra khỏi cửa phủ đâu, nhưng thiếp có nghe nói chủ quân ở trường thi đã phát điên mất kiểm soát rồi còn ngất xỉu. Chẳng hay đã gặp phải chuyện gì? Không hề có chuyện đó. Ta chỉ là ở cống viện không cẩn thận bị nhiễm phong hàn thôi, không có gì to tát. Nàng đừng hòng thấy ta mất mặt. Nhưng thiếp nghe nói bệ hạ trước kỳ thi 3 ngày đã thay đổi đề thi, là vì có người tố cáo quan viên trong triều trước kỳ thi làm lộ đề thi. Bệ hạ đang điều tra triệt để vụ việc này. Thiếp còn nghe nói bệ hạ vô cùng tức giận, nếu bắt được kẻ gian lận nhất định sẽ ngũ mã phanh thây để làm gương răn đe. Người nói là kẻ nào cả gan như vậy, dám cản rỡ trước mặt bệ hạ? Ngươi nói những điều này với ta làm gì? Tự lo cho bản thân ngươi đi. Không biết phu quân có nhận ra cái này không? Đây là túi tiền của ta, sao nó lại ở trong tay ngươi? Chuyện tai vách mạch rừng, ta và Tiểu Hiên sao lại không hiểu? Quả nhiên là ngươi. Chính ngươi đã hãm hại ta sau lưng, là do chính ngươi chọn, không liên quan gì đến ta. Gian lận khoa cử. Bệ hạ đang giáo diết điều tra việc này. Nếu ta dâng chứng cứ lên, hầu phủ sẽ ra sao? Hòa ly với ta là con đường sống duy nhất của ngươi.
Chúng ta là vợ chồng một phen. Sao lại đến mức này chứ? Vợ chồng một phen. Ngươi vu cáo hãm hại ta, hại cả nhà ta bị lưu đày, suýt chút nữa mất mạng thảm. Ngươi vì muốn cưới ta đã mua chuộc quan lại, không tiếc hủy hoại sự trong sạch của ta. Sau khi cưới lại thông dâm với người ngoài, cùng với mẹ ngươi liên thủ hãm hại con gái ta. Đây chính là điều ngươi nói, vợ chồng một phen sao? Nguyễn Thị Vũ, quả nhiên ngươi đã trở về. Tuyên Bình hầu phủ của ta trở nên nông nỗi này, tất cả đều là do ngươi hại, là ngươi tự làm tự chịu. Ta nhớ rõ ràng, ngươi đã làm thế nào để hủy hoại ta và con gái ta. Bây giờ đến lượt ngươi rồi. Cảm giác này dễ chịu không? Thị Vũ, ta thực sự biết lỗi rồi. Trong lòng ta luôn luôn có ngươi. Sở dĩ ta đối xử với những người xung quanh ngươi như vậy, vì ta chỉ muốn trong mắt ngươi chỉ có ta. Ta muốn ngươi chỉ có thể dựa dẫm vào ta. Tình yêu của ngươi thật khiến ta ghê tởm. Muốn ta tha thứ cho ngươi, hãy quỳ xuống cho ta, Nguyễn Thị Vũ. Ai cho phép ngươi nói chuyện với ta như vậy? Không quỳ sao? Được, vậy ta sẽ dâng chứng cứ lên. Vẫn có thể bảo vệ ta và Lan Nhi của ta. Ta đồng ý. Ta đồng ý hòa ly với ngươi. Được. 3 ngày sau, mang theo trưởng lão trong tộc đến gặp ta bàn chuyện hòa ly. Nếu ngươi đổi ý, ta sẽ dùng một tờ ngự trạng đem chuyện ngươi mua chuộc quan để gian lận, công bố cho thiên hạ biết. Muốn ta hòa ly với ngươi? Ngươi nằm mơ đi. Cho dù ta kéo ngươi cùng xuống địa ngục, ta cũng tuyệt đối không đồng ý hòa ly. Chủ quân, không hay rồi. Chuyện lão phu nhân cho vay nặng lãi đã bị người ta tố giác ra ngoài, người đã bị nha môn bắt đi rồi. Nếu tiếp tục điều tra, chuyện của lão hầu gia sẽ bị liên lụy. Hầu phủ này e rằng thật sự không giữ được nữa rồi. Ngươi nói gì? Nguyễn Thị Vũ. Chắc chắn là Nguyễn Thị Vũ làm. Tôi nghe nói là Mộ Dung tướng quân đích thân dẫn người đến đó. Chủ quân, tôi biết người không nỡ xa phu nhân, nhưng người không thể bỏ mặc tính mạng của cả gia tộc. Mau đi chuẩn bị ngựa. Chuẩn bị ngựa. Bây giờ ta sẽ đi gặp Mộ Dung Hiên. Vâng. Mộ Dung phủ. Mộ Dung tướng quân, mọi chuyện trước đây đều là hiểu lầm. Tôi biết ngài đối với phu nhân của tôi vẫn một lòng si mê. Vậy thì tôi sẵn lòng làm một việc thuận theo ý ngài, nhường Thi Vũ cho ngài. Chỉ cần ngài đồng ý giúp Tuyên Bình hầu phủ của tôi vượt qua khó khăn này. Nhưng trong mắt ngươi, Thi Vũ chỉ là một món đồ thôi sao? Đều là đàn ông với nhau, đàn bà này chỉ là thứ đồ trang sức tô điểm thêm thôi. Yên tâm, ở đây chỉ có tôi và ngài, nàng ta không nghe thấy đâu. Thế nào? Chỉ cần ngài chịu giúp tôi đảm bảo sẽ đồng ý hòa ly nhanh chóng, sẽ không quấy rầy nữa. Cút. Ngài hãy suy nghĩ lại đi. Thì Vũ, hắn ta đã đồng ý hòa ly rồi, nàng còn cần gì phải chịu đựng sự sỉ nhục của hắn nữa? Hòa ly, điều đó làm tổn hại danh tiếng của phụ nữ. Nàng biết mà, ta không quan tâm đến những hư danh đó. Bất kể nàng thế nào, ta vẫn sẽ, nhưng ta quan tâm người ta yêu, phụ thân và huynh trưởng của ta, con gái của ta. Kiếp trước ta đã chịu quá nhiều sỉ nhục. Kiếp này, ta muốn từng chút một rửa sạch oan khuất. Điều ta muốn là hưu phu, là khiến hắn vạn kiếp bất phục. Sắp kết thúc rồi. Nguyễn Thị Vũ thật sự quá to gan, dám ngay trước mặt mọi người hòa ly.
Chuyện này mà truyền ra ngoài, sau này cô ta còn mặt mũi nào ở lại kinh thành nữa. Phu Vi Thê Cương, cô ta thật quá vô phép tắc. Kính thưa các vị trưởng bối, tôi và Nguyễn Thị Vũ kết hôn. Phu nhân bất hiếu với cha mẹ, không sinh con nối dõi. Kết hôn 3 năm, hai chúng tôi trở mặt sinh hiềm khích, tình nghĩa tan vỡ. Kể từ hôm nay, hai chúng tôi hòa ly. Từ nay mỗi người một ngả, ai nấy tự tìm niềm vui. Nguyễn Thị Vũ, cho dù là hòa ly, ta cũng phải lột ra ngươi một lớp. Ta không tin tiếng xấu đồn xa, ngươi và Mộ Dung Hiên còn sống tiêu dao vui vẻ được không? Kính thưa các vị trưởng bối, hôm nay gọi mọi người đến đây không phải để ta và phu quân hòa ly. Nguyễn Thị Vũ, ngươi có ý gì? Hòa ly là do ngươi đề xuất, ta cũng đã làm theo yêu cầu của ngươi, mời tộc nhân đến rồi, tại sao ngươi lại nuốt lời? Hôm nay Nguyễn Thị Vũ ta là muốn hiêu phu. Nực cười, từ xưa đến nay chỉ có hiêu thê, làm gì có chuyện hiêu phu chứ? Hôm nay nếu không thể hiêu phu thì chuyện này coi như bỏ đi. Không được, hôm nay nhất định phải hòa ly. Nguyễn Thị Vũ, ngươi đừng làm càn, ta đã đồng ý cho ngươi rời khỏi phủ rồi. Hôm nay ngươi hãy ngoan ngoãn ký vào giấy hòa ly đi, như vậy tốt cho cả ngươi và ta. Ta đã quyết tâm rồi, nếu muốn đuổi ta ra khỏi hầu phủ thì hãy ký vào tờ hiêu phu này. Trên tờ hiêu phu này đã ghi rõ ràng 10 tội trạng của ngươi. Lương Sĩ Thành, mạng sống của cả gia tộc và danh dự cá nhân của ngươi, ngươi sẽ chọn cái nào? Không thể ký. Nếu thật sự ký xuống, thể diện của Tuyên Bình hầu phủ chúng ta sẽ vứt đi đâu? Lương tiểu hầu gia, tờ hiêu phu này tuyệt đối không được ký. Ký hay là không ký? Ngươi đã sớm thông đồng với Mộ Dung Hiên rồi đúng không? Ngươi cố ý đào hố hãm hại ta. Ngươi thật là độc ác. Lương Sĩ Thành, ta dù có độc ác đến mấy cũng không ác bằng ngươi. Mộ Dung Hiên đã dẫn người, đang trên đường đến rồi. Thời gian còn lại cho ngươi không nhiều đâu. Ngươi thật sự muốn đặt mạng sống của Kiểu tộc vào chỗ nguy hiểm sao? Ta ký. Tiểu hầu gia Tuyên Bình hầu phủ, Lương Sĩ Thành ba lòng hai dạ, làm chồng bất trung, nay bị chính thê hiêu phu. Tội trạng có 10 điều. Thứ nhất, lên kế hoạch mua chuộc kẻ xấu, cưỡng ép con gái nhà lành giả vờ cứu người, nhân cơ hội ép cưới. Thứ hai, tâm thuật bất chính, vu cáo cả nhà quan Thanh Liêm, hại toàn tộc họ Nguyễn, bị lưu đày biên cương, suýt mất mạng thảm. Thứ tư, mua quan bán chức, bất trung bất nghĩa. Thứ năm, mắc bệnh kín, không thể có con nối dõi. Thứ sáu, đã mất mạng con ruột trong bụng thiếp thất. Lương Sĩ Thành, ngươi là đồ tiểu nhân vô liêm sỉ, thể diện của Tuyên Bình hầu phủ đều bị ngươi làm mất hết rồi. Thứ 9, lên kế hoạch đầu độc con gái nhỏ. Thứ 10, cưỡng chiếm vợ con của Mộ Dung tướng quân, khiến cả nhà ly tán. Đừng đọc nữa, ngươi câm miệng lại cho ta. Lương Sĩ Thành, 10 tội trạng này là do chính miệng ngươi thú nhận. Ngày mất mạng của ngươi đã đến rồi. Nguyễn Thị Vũ, ngươi nghĩ rời khỏi ta là ngươi có thể kê cao gối ngủ yên sao? Ngươi là đồ đàn bà tái giá, cho dù ngươi có thể gả vào nhà quyền quý,
thì ngươi cũng chỉ có thể làm thiếp thôi. Làm thiếp đó ngươi có cam lòng không? Sự tự do của Nguyễn Thị Vũ ta do ta tự mình quyết định. Thánh chỉ đến. Phụng Thiên Thừa Vận. Hoàng đế chiếu viết. Lương Sĩ Thành, Mang Tước Hầu, lại làm ra tội ác tay trời này. Trên phụ ơn vua, dưới giày vò lê dân, làm trái phép nước, tội ác chồng chất, thần nhân cùng ghét bỏ. Lập tức tước đoạt tất cả chức quan và huân tước của Lương Sĩ Thành, thu hồi sắc phong, xóa tên khỏi tông tộc, tước vị tuyên bình hầu phủ. Từ nay chấm dứt, vĩnh viễn không được thừa kế. Phủ đệ ruộng đất, tài sản phi pháp và các khoản khác, toàn bộ tịch thu sung công, dùng vào việc nước, an ủi linh hồn oan khuất. Khâm thử đem tên tội phạm Lương Sĩ Thành xử tử ngay tại chỗ, treo đầu tại ngõ môn để răn đe chúng dân. Con ơi, mẫu thân, chúng ta sắp về nhà rồi sao? Đúng vậy, chúng ta sắp về nhà rồi. Về ngôi nhà thực sự của chúng ta. Hoa viên của Nguyễn Phủ. Ông ơi, cậu ơi, các người mau đuổi theo cháu đi. Đến rồi đây. Nhà đầu nhà con chạy chậm thôi. Con gái, con xem, ta thêu cho Lan Nhi đấy, có đẹp không? Đẹp lắm. Mẫu thân, người đến đây nửa tháng đã thêu cho Lan Nhi bao nhiêu bộ quần áo rồi? Làm sao mà mặc hết được chứ? Cháu ngoại của ta muốn cưng chiều thế nào thì cưng chiều. Được. Con và Tiểu Hiên, dù sao Lan Nhi cũng là con của hai đứa. Họ Lương này không tốt. Tốt nhất là nên đổi tên sớm. Bà ngoại ơi, đến chơi này. Được. Chúc mừng cô nương. Cuối cùng cũng như ý nguyện rời khỏi cái lồng giam Tuyên Bình hầu phủ. Từ nay cuộc sống của chúng ta đều là những ngày tốt đẹp. Cô nương, nhìn xem, ai đến kìa. Chúc mừng nàng đã đạt được tâm nguyện. Mở ra xem thử đi. Đây là cái gì? Một phủ đệ họ Châu ở Kinh Thành. Trước sân có cây ngọc lan trăm tuổi. Trăm mẫu ruộng tốt ở ngoại ô Kinh Thành đều là ruộng nước loại tốt. Năm nào cũng bội thu, có thể đảm bảo cơm áo, không phải lo lắng. Cùng với Mộ Dung Hiên ta, thân này, lòng này đều là sính lễ. Ta muốn dùng kiệu 8 người khiêng, rước nàng về nhà một cách long trọng. Dùng 10 dặm hồng trang, để toàn bộ Kinh Thành đều biết Nguyễn Thị Vũ nàng là người được Mộ Dung Hiên ta cưới hỏi đàng hoàng, là người vợ được trân trọng và quý mến. Nợ máu kiếp trước đã dứt, ân oán đều tan biến. Từ nay về sau, hãy để ta bảo vệ nàng được vẹn toàn, mang đến cho nàng sự an lạc. Phần đời còn lại dài đằng đẵng này, hai chúng ta cùng nhau nắm tay đồng lòng, bạc đầu không rời. Nàng có bằng lòng cùng ta thực hiện lời hẹn ước này không? Ta đồng ý. Đang làm gì vậy? Con cũng muốn xem. Ba tháng sau. Cha ơi, cha phải đối xử tốt với mẫu thân đấy. Mẹ ơi, chúc mẹ hạnh phúc. Đêm đã khuya rồi. Các ngươi lui xuống đi. Vâng. Chúng ta đi thôi. Thì Vũ, ta trước đây cứ nghĩ rằng ngày này chỉ là hoa trong gương, trăng dưới nước. Sẽ không đâu. Những năm tháng về sau đều là đoàn viên thật sự chân thật.
Tiểu Huyên, thiếp yêu chàng. Thi Vũ, ngày này ta đã đợi 2 kiếp rồi. Kiếp này ta nhất định sẽ tặng chàng một gia đình đầy ắp niềm vui. Ba tháng sau, 3 lá tỳ bà, 5 quả táo tàu. Sao thang thuốc an thai này lại phức tạp thế này? Cha lại sắp chuẩn bị làm nổ tung nhà bếp rồi. Kể từ khi mẹ được chẩn đoán có thai, căn bếp nhỏ của chúng ta sắp biến thành lò luyện đan rồi. Lan Nhi, đừng cười nhạo cha con. Chàng ấy lại đây, nếm thử. Mùi vị không đúng sao? Rõ ràng ta đã làm theo sách hướng dẫn mà. Đệ đệ ơi, đợi đệ ra đời phải nếm thử độc dược giúp mẹ đấy. Tài nấu nướng của cha thật sự đáng lo ngại. Con nhóc tinh nghịch này dám cười nhạo vi phụ sao? Phạt con ngày mai cùng vi phụ luyện tập buổi sáng. Thôi đi, đừng dọa Lan Nhi nữa. Lan Nhi, thang thuốc này tuy đắng, nhưng là tấm lòng của cha con dành cho mẹ. Mẹ cam tâm tình nguyện uống. Cha phải trồng đầy cả khu vườn. Như vậy sang năm, mẹ và em trai em gái trong bụng mới có thể ngày nào cũng có hoa quả tươi để ăn. Tiểu Trạng Nguyên nói rất đúng. Vai của cha cho chàng thích thể hiện, cứ đòi tự mình làm. Uống trà đi. Phu nhân đúng là sót vi phu rồi. Vậy thì phạt phu nhân tự tay xoa bóp vai cho vi phu. The film was translated Được. and narrated by M Media. Cha, Lan Nhi mới học được một bài thơ cổ, để con đọc cho cha mẹ nghe nhé. Được thôi. Xuân hiểu, xuân miên bất giác hiểu. Sứ sứ văn đề điều. Dạ lai phong vũ thanh. Hoa lạc chi đa thiểu. Hay lắm. Bảo bối giỏi quá, bảo bối thật tài giỏi. Bảy tháng sau, đau quá. Phu nhân cố gắng lên, bà đỡ sắp đến rồi. Con đi thắp đèn bình an. Lan Nhi, con ở lại trông chừng mẹ. Cha đi đón bà đỡ. Phu quân, đừng sợ. Ta ở đây. Phải trông chừng phu nhân, không được xảy ra sai sót. Em trai ngoan, đừng làm mẹ đau nhiều như vậy. Lan Nhi, Lan Nhi đã lớn rồi. Đau quá. Mẹ ơi. Không phải ta đang ở trong phủ sao? Đây là nơi nào? Đây là ta của kiếp trước. Mọi chuyện đã xảy ra ở kiếp trước. Giờ nhìn lại, tuy giống như một giấc mơ,
Những nỗi đau ấy của tôi là những điều đã thực sự xảy ra. Nếu không phải nhờ trời cao chiếu cố tôi, cho tôi tái sinh, làm sao tôi có thể cùng người nhà, cùng con gái đoàn tụ? Thôi, duyên trần của ngươi chưa dứt. Có người đã đổi dương thọ cho ngươi. Quay về đi. Đa tạ Diêm Vương. Tiểu Hiên sao lại ở đây? Tiểu Hiên. Tiểu Hiên, ngươi dùng 9 kiếp luân hồi đổi lấy việc nàng trở lại nhân gian, thật sự không hối hận sao? Ngươi có biết, cho dù nàng quay về, cũng không thể trở về lúc chưa xuất giá. Tôi không bận tâm nàng đã từng kết hôn hay chưa. Tôi chỉ quan tâm nàng có thể hạnh phúc hay không. Nếu người mình yêu có thể viên mãn, Tiểu Hiên không hối hận. Kẻ si tình, quay về đi. Kiếp này, chúc hai người giữ được nhân duyên, không bao giờ chia lìa nữa. Hóa ra, tôi có thể tái sinh là do chàng dùng 9 kiếp luân hồi đổi lấy. Phụ nữ sinh con như bước chân vào quỷ môn quan. Chính vì như vậy, ngươi mới có thể trở lại địa phủ của ta và thấy được nhân quả kiếp trước. Ngươi có biết, nếu không có Lương Sĩ Thành làm điều ác, nhân duyên vốn có của ngươi sẽ ra sao không? Thi Vũ, Tiểu Hiên. Tháng sau là lễ cập kê của muội. Ta đã nhờ người tìm một khối hòa nhật ngọc, khắc chữ Vũ lên đó. Tiểu Hiên, ta sẽ cho ngươi thêm một cơ hội nữa để ngươi quay lại nơi này, cùng Mộ Dung Hiên kia bạc đầu trọn đời. Ngươi có đồng ý không? Tôi không muốn. Với tôi mà nói, phu quân của tôi, người nhà, con gái đều là những người thân yêu nhất của tôi. Hiện tại là tốt rồi. Về đi. Đừng mà. Phu nhân. Chúc mừng phu nhân. Chúc mừng tướng quân có được quý tử.